Hứa Khải và Đàm Tùng Vận tỏa sáng trên sân khấu với bài hát Tôi muốn hát cùng em. Đêm sân khấu hôm ấy đã trở thành một trong những khoảnh khắc khiến cộng đồng mạng nhớ mãi suốt một thời gian dài khi Hứa Khải và Đàm Tùng Vận cùng xuất hiện trong màn biểu diễn đặc biệt với ca khúc Tôi muốn hát cùng em. Ngay từ khi chương trình công bố hai người sẽ cùng đứng chung sân khấu, mạng xã hội đã bắt đầu bùng nổ vì sự mong chờ. Và khi khoảnh khắc ấy thật sự diễn ra, mọi cảm xúc của khán giả gần như vượt xa những gì họ tưởng tượng trước đó. Sân khấu được thiết kế theo phong cách rất nhẹ nhàng với ánh đèn vàng dịu cùng những dải ánh sáng xanh mềm mại trải dài phía sau. Không gian không quá cầu kỳ nhưng lại mang cảm giác vô cùng lãng mạn và chữa lành. Khi tiếng nhạc dạo đầu vang lên, cả khán phòng gần như im lặng trong vài giây trước khi những tiếng reo hò bắt đầu bùng nổ khi Hứa Khải và Đàm Tùng Vận cùng bước ra sân khấu. Đàm Tùng Vận hôm ấy xuất hiện trong chiếc váy màu trắng nhẹ nhàng, mái tóc được tạo kiểu tự nhiên khiến cô trông giống như một nhân vật bước ra từ bộ phim thanh xuân đầy cảm xúc. Dưới ánh đèn sân khấu dịu nhẹ, nụ cười của cô gần như làm cả không gian trở nên mềm mại hơn. Trong khi đó, Hứa Khải diện bộ vest tối màu đơn giản nhưng cực kỳ cuốn hút. Dáng vẻ điềm tĩnh cùng ánh mắt dịu dàng quen thuộc của anh ngay lập tức khiến fan bên dưới gần như vỡ òa. Điều khiến cộng đồng mạng rung động nhất không chỉ nằm ở giọng hát của hai người mà còn ở bầu không khí cực kỳ đặc biệt khi họ đứng cạnh nhau trên sân khấu. Ngay từ những câu hát đầu tiên, ánh mắt của Hứa Khải gần như luôn vô thức hướng về phía Đàm Tùng Vận. Có những khoảnh khắc cô đang tập trung hát, anh chỉ lặng lẽ nhìn cô với biểu cảm rất dịu dàng rồi mới quay về phía khán giả. Trong khi đó, Đàm Tùng Vận cũng liên tục mỉm cười rất tự nhiên mỗi khi ánh mắt hai người chạm nhau. Có lúc cô cúi đầu vì ngại khi fan phía dưới hét lớn tên hai người cùng lúc, còn Hứa Khải đứng cạnh chỉ bật cười rất nhẹ, như thể anh cũng bị bầu không khí ấy làm cho rung động. Khi bài hát bước vào phần điệp khúc, toàn bộ sân khấu gần như bùng nổ cảm xúc. Tiếng nhạc vang lên hòa cùng giọng hát dịu dàng của cả hai khiến khán giả phía dưới liên tục reo hò không ngừng. Ánh sáng từ sân khấu phản chiếu lên gương mặt của Đàm Tùng Vận và Hứa Khải tạo nên khung cảnh đẹp đến mức nhiều người nói rằng họ có cảm giác như đang xem một bộ phim tình cảm chứ không đơn thuần chỉ là một màn biểu diễn âm nhạc. Một trong những khoảnh khắc khiến cộng đồng mạng tan chảy nhất chính là khi Đàm Tùng Vận vô thức quên mất phần lời tiếp theo vì quá xúc động trước tiếng cổ vũ từ khán giả. Hứa Khải đứng cạnh gần như lập tức quay sang nhìn cô rồi mỉm cười hát tiếp phần của mình để giúp cô lấy lại nhịp. Khoảnh khắc ấy diễn ra rất nhanh nhưng lại khiến fan cảm nhận được sự ăn ý cực kỳ tự nhiên giữa hai người. Sau khi chương trình kết thúc, đoạn video ghi lại màn biểu diễn nhanh chóng lan truyền với tốc độ chóng mặt trên Weibo. Chỉ trong vài giờ, hàng triệu lượt xem và bình luận đã xuất hiện dưới các bài đăng liên quan. Có người nói rằng họ đã xem đi xem lại màn biểu diễn ấy suốt cả đêm mà vẫn không thấy chán. Có người lại viết rằng ánh mắt của Hứa Khải khi nhìn Đàm Tùng Vận trong lúc hát khiến trái tim họ rung động thật sự. Nhiều blogger giải trí sau đó bắt đầu phân tích sâu hơn về ngôn ngữ cơ thể giữa hai người trên sân khấu hôm ấy. Họ nhận ra rằng mỗi lần Đàm Tùng Vận cười hoặc quay sang nhìn Hứa Khải, biểu cảm của anh gần như đều mềm lại rất rõ ràng. Không phải kiểu phản ứng cố tình tạo hiệu ứng cho chương trình, mà giống như một cảm xúc rất tự nhiên xuất hiện khi ở cạnh người khiến mình cảm thấy thoải mái. Trong suốt phần trình diễn, khoảng cách giữa hai người cũng trở thành chủ đề được cộng đồng mạng bàn tán rất nhiều. Dù không có hành động thân mật quá rõ ràng, nhưng sự gần gũi trong từng bước di chuyển và ánh mắt trao nhau lại tạo nên cảm giác cực kỳ ngọt ngào. Có những khoảnh khắc họ cùng đứng dưới ánh đèn vàng giữa tiếng nhạc vang lên dịu nhẹ, khiến cả khung cảnh trông giống như một giấc mơ thanh xuân đầy cảm xúc. Một bức ảnh được chụp đúng lúc hai người cùng nhìn nhau khi hát đoạn cao trào sau đó đã trở thành hình ảnh nổi tiếng nhất đêm hôm ấy. Trong ảnh, Đàm Tùng Vận đang cười rất nhẹ, còn Hứa Khải nhìn cô bằng ánh mắt đầy sự dịu dàng. Ánh sáng từ sân khấu phủ nhẹ lên gương mặt hai người khiến toàn bộ khung hình trông như một poster phim điện ảnh lãng mạn. Nhiều fan lâu năm sau này từng chia sẻ rằng điều khiến họ xúc động nhất không phải là sân khấu quá hoành tráng hay bài hát quá nổi tiếng. Điều đẹp nhất chính là cảm giác chữa lành mà Đàm Tùng Vận và Hứa Khải mang lại khi đứng cạnh nhau. Một cảm giác rất bình yên giữa thế giới giải trí đầy ồn ào và áp lực. Có những người sau khi xem màn biểu diễn ấy đã viết rằng họ cảm thấy như được quay trở lại thời thanh xuân của chính mình. Một sân khấu đầy ánh sáng dịu dàng, một bài hát nhẹ nhàng vang lên giữa đêm, một ánh mắt lặng lẽ hướng về người còn lại, và những nụ cười rất nhỏ nhưng lại đủ khiến trái tim người khác rung động mãi không thôi. Sau chương trình, hàng loạt video chỉnh sửa từ màn biểu diễn Tôi muốn hát cùng em tiếp tục xuất hiện trên mạng xã hội suốt nhiều ngày liên tiếp. Tiếng nhạc nhẹ nhàng vang lên cùng hình ảnh hai người đứng cạnh nhau dưới ánh đèn sân khấu, khiến rất nhiều fan cảm thấy xúc động mỗi khi xem lại. Điều đặc biệt nhất có lẽ nằm ở chỗ cả hai không cần cố gắng tạo ra những khoảnh khắc quá lãng mạn, chính sự tự nhiên trong ánh mắt và nụ cười mới là thứ khiến khán giả cảm nhận được cảm xúc thật sự giữa họ, và đôi khi những điều giản dị ấy lại đẹp hơn bất kỳ câu chuyện tình yêu hoàn hảo nào trên màn ảnh. Và có lẽ chính vì vậy mà màn biểu diễn của Hứa Khải và Đàm Tùng Vận với ca khúc Tôi muốn hát cùng em lại có thể khiến cộng đồng mạng rung động mạnh đến thế.
Không chỉ vì giọng hát hay sân khấu đẹp mà bởi trong ánh đèn dịu dàng và tiếng nhạc vang lên hôm ấy, hai người đã vô tình tạo nên một khoảnh khắc quá đỗi ấm áp khiến hàng triệu người cảm thấy thanh xuân như quay trở lại trong trái tim mình. Sau màn biểu diễn, Tôi muốn hát cùng em, kết thúc, sức ảnh hưởng mà Hứa Khải và Đàm Tùng Vận tạo ra vẫn chưa hề giảm xuống. Ngược lại, càng về khuya, cộng đồng mạng lại càng trở nên sôi động hơn khi hàng loạt đoạn video fancam từ nhiều góc quay khác nhau tiếp tục được lan truyền với tốc độ chóng mặt. Có những fan gần như thức trắng cả đêm chỉ để xem đi xem lại từng khoảnh khắc nhỏ trên sân khấu. Hôm ấy, một trong những đoạn video được chia sẻ nhiều nhất chính là khoảnh khắc trước khi phần biểu diễn bắt đầu. Khi tiếng nhạc dạo đầu vang lên, Đàm Tùng Vận đứng cạnh micro với vẻ hơi hồi hộp. Cô khẽ cúi đầu hít một hơi thật nhẹ trước khi quay sang nhìn Hứa Khải. Và đúng khoảnh khắc ấy, Hứa Khải cũng nhìn cô rồi mỉm cười rất dịu dàng như muốn trấn an tinh thần cho cô trước hàng nghìn khán giả phía dưới. Khoảnh khắc ngắn ngủi ấy tuy chỉ diễn ra vài giây nhưng lại khiến cộng đồng mạng rung động vô cùng mạnh mẽ. Nhiều fan nói rằng ánh mắt của Hứa Khải hôm ấy không chỉ mang theo sự dịu dàng mà còn có cảm giác cực kỳ tin tưởng và quan tâm, giống như chỉ cần anh đứng cạnh thôi, Đàm Tùng Vận cũng sẽ cảm thấy yên tâm hơn rất nhiều. Trong suốt phần trình diễn, điều khiến khán giả xúc động nhất có lẽ chính là sự hòa hợp cực kỳ tự nhiên giữa hai người. Khi Đàm Tùng Vận hát những câu đầu tiên với chất giọng mềm mại đầy cảm xúc, Hứa Khải đứng cạnh lặng lẽ nhìn cô vài giây rất lâu trước khi tiếp tục phần hát của mình. Ánh mắt ấy sau đó gần như trở thành chủ đề được cộng đồng mạng nhắc đi nhắc lại suốt nhiều ngày. Có fan còn bình luận rằng cách Hứa Khải nhìn Đàm Tùng Vận trong đêm diễn hôm ấy giống như ánh mắt của nam chính trong những bộ phim tình cảm chữa lành. Không quá mãnh liệt nhưng lại rất sâu và dịu dàng. Chính kiểu cảm xúc nhẹ nhàng ấy mới khiến người khác khó quên nhất. Trong khi đó, Đàm Tùng Vận cũng mang đến một phiên bản rất đặc biệt của chính mình trên sân khấu hôm ấy. Cô không còn vẻ căng thẳng thường thấy trong những chương trình lớn mà ngược lại vô cùng thoải mái và vui vẻ. Có những lúc cô vừa hát vừa bật cười nhẹ vì tiếng fan phía dưới liên tục gọi tên hai người. Và mỗi lần như thế, Hứa Khải đứng cạnh đều vô thức cúi đầu cười theo. Một trong những khoảnh khắc khiến cộng đồng mạng gần như vỡ òa chính là lúc cả hai cùng bước đến giữa sân khấu trong phần cao trào cuối bài hát. Ánh đèn vàng dịu phủ xuống toàn bộ không gian trong khi tiếng nhạc vang lên đầy cảm xúc. Đàm Tùng Vận và Hứa Khải đứng cạnh nhau rất gần, cùng hát những câu cuối cùng với nụ cười cực kỳ tự nhiên trên môi. Dưới khán đài, tiếng reo hò của fan gần như vang dội khắp sân khấu. Có những người xúc động đến mức bật khóc khi nhìn thấy khoảnh khắc ấy. Không phải vì một điều gì quá lớn lao mà bởi cảm giác dịu dàng và chữa lành mà hai người mang lại quá mạnh mẽ. Sau chương trình, rất nhiều blogger giải trí nổi tiếng bắt đầu phân tích kỹ hơn về chemistry đặc biệt giữa Hứa Khải và Đàm Tùng Vận trong đêm diễn ấy. Họ cho rằng điều khiến hai người nổi bật không nằm ở kỹ thuật biểu diễn hay sân khấu hoành tráng, mà nằm ở cảm xúc rất thật xuất hiện trong từng ánh mắt và cử chỉ nhỏ. Có những khoảnh khắc Hứa Khải vô thức nghiêng người về phía Đàm Tùng Vận khi cô hát. Có lúc Đàm Tùng Vận quay sang nhìn anh rồi bật cười rất nhẹ như thể quên mất rằng xung quanh vẫn còn hàng nghìn khán giả đang theo dõi. Chính những phản ứng vô thức ấy lại khiến mọi thứ trở nên chân thật hơn rất nhiều. Một bức ảnh được chụp đúng lúc hai người cùng cúi đầu cười sau khi hoàn thành bài hát sau đó đã trở thành hình ảnh nổi tiếng nhất đêm hôm ấy. Trong ảnh, Đàm Tùng Vận đang cười rất rạng rỡ còn Hứa Khải đứng cạnh nhìn cô với ánh mắt đầy dịu dàng. Ánh sáng từ sân khấu phản chiếu nhẹ lên gương mặt hai người khiến toàn bộ khung hình trông giống như một cảnh cuối trong bộ phim thanh xuân đầy cảm xúc. Nhiều fan lâu năm sau này từng chia sẻ rằng họ cảm thấy màn biểu diễn ấy đẹp không chỉ vì âm nhạc mà còn vì cảm giác bình yên giữa hai người. Trong thế giới giải trí quá nhiều áp lực và ồn ào, việc nhìn thấy hai con người có thể thoải mái mỉm cười bên nhau trên sân khấu khiến rất nhiều người cảm thấy được chữa lành. Một số người còn nói rằng điều khiến họ xúc động nhất là cách Hứa Khải luôn chú ý đến Đàm Tùng Vận trong suốt phần biểu diễn. Khi cô hơi chậm nhịp, anh vô thức nhìn sang. Khi cô cười vì ngại trước tiếng reo hò từ fan, anh cũng cúi đầu cười theo. Tất cả những điều nhỏ bé ấy hợp lại tạo thành thứ cảm xúc rất đặc biệt mà không phải sân khấu nào cũng có thể mang lại. Sau đêm diễn, hàng loạt video chỉnh sửa từ màn trình diễn Tôi muốn hát cùng em tiếp tục phủ kín mạng xã hội. Tiếng nhạc dịu dàng vang lên cùng những khoảnh khắc hai người nhìn nhau dưới ánh đèn sân khấu khiến rất nhiều người xem đi xem lại mà vẫn không thấy chán. Có fan viết rằng họ cảm thấy như được quay trở về những năm tháng thanh xuân đẹp nhất của mình khi xem màn biểu diễn ấy. Một sân khấu đầy ánh sáng dịu dàng, một bài hát mang theo cảm giác chữa lành, một ánh mắt lặng lẽ hướng về người còn lại giữa hàng nghìn khán giả đông đúc, và những nụ cười rất nhỏ nhưng đủ khiến trái tim người khác rung động mãi thật lâu. Và có lẽ chính điều đó đã khiến màn biểu diễn của Hứa Khải và Đàm Tùng Vận trở thành một trong những khoảnh khắc đẹp nhất trong lòng người hâm mộ. Không cần những lời nói quá lớn lao hay những hành động quá kịch tính, chỉ cần họ cùng đứng dưới ánh đèn sân khấu và hát bằng tất cả cảm xúc chân thành thôi cũng đã đủ khiến hàng triệu trái tim rung động theo cách dịu dàng nhất.